Chỉ vì sắp muộn giờ cho kỳ khảo hạch tứ tinh, Hải quân đại tướng Long Quốc đích thân dẫn hạm đội 303 đưa Tuyệt Đỉnh đi thi. Sau sự kinh ngạc của mọi người, kỳ khảo hạch chính thức bắt đầu. Thí sinh Lâm Bội Chi, năm 2 học viện Bạch Hổ. Thí sinh Trần Phú Quý, năm 3 học viện Phong Nam. Thí sinh Chu Bắc, năm 2 học viện Chu Tước. Thí sinh Tuyệt Đỉnh, năm nhất học viện Thanh Long. Điểm danh xong, toàn bộ thí sinh đã có mặt. Sau khi Lưu Ly đọc xong danh sách thí sinh, ánh mắt của tất cả mọi người lại một lần nữa đổ dồn về Tuyệt Đỉnh. Kỳ khảo hạch lần này là kỳ khảo hạch thăng cấp lên ngự thú sư 4 sao. Thí sinh tham gia phần lớn đều là học viên năm 2 hoặc là năm 3 của các học viện ngự thú lớn. Đẳng cấp hiện tại đều là ngự thú sư 3 sao. Duy chỉ có Tuyệt Đỉnh là tân sinh năm nhất, hơn nữa còn là 2 tinh. Một ngự thú sư 2 sao phải gọi các thí sinh khác là học trưởng, học tỷ sao? Có nhầm không vậy? Một tân sinh năm nhất mà cũng tham gia kỳ khảo hạch tứ tinh. Chẳng lẽ tên này định thi vượt cấp luôn à? Ta nhớ rõ thiên tài mạnh nhất của học viện Bạch Hổ, Phương Thiên Hà. Năm đó thi vượt cấp từ nhị tinh lên tứ tinh cũng đã thất bại. Không ngờ cái tên Tuyệt Đỉnh này cũng là một kẻ liều mạng, thật sự dám đăng ký tham gia. Sóng biển lớn, thanh thế cũng lớn. Lúc này, không một ai tin rằng Tuyệt Đỉnh có thể hoàn thành kỳ khảo hạch vượt cấp này. Các thí sinh, kỳ khảo hạch sắp bắt đầu. Sau khi tiến vào di tích, trong không gian giới của các ngươi sẽ được phát một tấm bản đồ giấy bị rách nát. Hãy căn cứ theo bản đồ để hoàn thành kỳ khảo hạch. Tiếp theo, ta sẽ công bố các quy tắc và tiêu chuẩn của kỳ khảo hạch. Tiêu chuẩn khảo hạch 1, săn rớt 20 con hắc kim xà, săn rớt 10 con quỷ ảnh ma, săn rớt một con độc ỷ lưu hoàng mãng. Tiêu chuẩn khảo hạch 2, vượt qua đầm lầy gai góc ở trung tâm di tích, tìm được lối ra. Tiêu chuẩn khảo hạch 3, tuyệt đối không được bước vào cấm địa di tích, nếu không hậu quả tự gánh chịu. Kỳ khảo hạch lần này không giới hạn thời gian, nhưng thí sinh có thể chọn bỏ cuộc giữa chừng. Cuối cùng, chúc các thí sinh thuận lợi vượt qua kỳ khảo hạch. Ta tuyên bố kỳ khảo hạch ngự thú sư 4 sao chính thức bắt đầu. Dứt lời, 50 thí sinh đồng thời tiến vào lối vào di tích Hải Linh tộc, bắt đầu cuộc hành trình mạo hiểm của mình. Lúc này, vẻ mặt của Tuyệt Đỉnh trở nên nghiêm túc hơn hẳn, trông cậu có vẻ đã nắm chắc phần thắng. Trên bông tàu cao nhất của Hải Thần Kiếm, Mộ Dung Cảnh đứng thẳng người, nhìn về phía lối vào di tích trên đảo. Ông tận mắt chứng kiến Tuyệt Đỉnh cùng các thí sinh tiến vào di tích. Tướng quân, chúng ta cũng nên quay về thành rồi. Hôm nay chúng ta không có nhiệm vụ nào khác, hay là ở lại đây thêm vài tiếng nữa đi. Mộ Dung Cảnh đã hứa với con gái mình qua điện thoại sẽ bảo vệ an toàn cho Tuyệt Đỉnh. Để tránh xảy ra bất trắc, Mộ Dung Cảnh quyết định sẽ ở lại canh giữ Linh Xà đảo cho đến khi Tuyệt Đỉnh vượt qua kỳ khảo hạch. Báo cáo, có chuyện không hay rồi. Chuyện gì vậy? Sao lại hốt hoảng thế? Báo cáo tướng quân, tại đảo Ngư Quán xuất hiện một lượng lớn ma thú, nhiều đội thuyền đánh cá đang bị tấn công. Số ngư dân thiệt mạng đã vượt quá 300 người. Tình hình thương vong ngày càng nghiêm trọng. Ngư dân địa phương đang yêu cầu chúng ta hỗ trợ. Tướng quân, đảo Ngư Quán là một yếu điểm chiến lược, cũng là ngư trường lớn nhất của Long Quốc ta. Xin hãy lấy đại cục làm trọng. Lúc này, Mộ Dung Cảnh trong lòng vô cùng tức giận. Ông đã đồng ý lời thỉnh cầu của con gái mình, nhưng trước tiếng gọi của nhân dân và đất nước, với thân phận là một hải quân đại tướng, ông buộc phải thực hiện thiên chức trách nhiệm của mình. Mộ Dung Cảnh cuối cùng quay đầu nhìn về phía lối vào di tích Hải Linh tộc, không do dự nữa, rồi lập tức lên tiếng: toàn quân nghe lệnh, tiến về đảo Ngư Quán chi viện. Hạm đội hải quân lại một lần nữa nhổ neo, tiến về phía đảo Ngư Quán với tốc độ tối đa. Khi hạm đội hải quân đã rời xa Linh Xà đảo, trên mặt biển đang yên bình bỗng xuất hiện một con đại bàng khổng lồ và một con rơi vụt qua, nhanh như bóng ma, hướng vào sâu bên trong Linh Xà đảo. Trong di tích Hải Linh tộc, trên bản đồ của mỗi người đều đánh dấu nơi cư trú của 3 loại ma thú cần tiêu diệt trong kỳ khảo hạch. Nơi cư trú của chúng, hắc kim xà cư ngụ trong khu vực hang động dung nham, quỷ ảnh ma thì chiếm cứ khu rừng sương mù, còn độc ỷ lưu hoàng mãng chỉ sinh sống ở khu vực thác cát vàng. Lúc này, Tuyệt Đỉnh một thân một mình bước đi trên sườn đồi cỏ dại tùm. Theo chỉ dẫn trên bản đồ, hướng này có thể đến được thác cát vàng, khu vực của độc ỷ lưu hoàng mãng. Tuyệt Đỉnh học đệ, đợi tôi với. Lúc này, từ phía sau Tuyệt Đỉnh bỗng vang lên một tiếng gọi. Tuyệt Đỉnh hơi dừng bước, quay người nhìn lại, chỉ thấy một người đàn ông đang đuổi theo. Vóc dáng không cao không thấp, vẻ ngoài cũng khá tuấn tú, trong ánh mắt không có sự gian xảo, bẩn thỉu, trông có vẻ nho nhã của một thư sinh cổ đại. Xin hỏi, cậu là Tuyệt Đỉnh học đệ, đúng không? Ta cũng là học sinh của học viện Thanh Long, đang theo học năm 2, ta tên là Triệu Thanh Phong. Nghe anh nói vậy, tôi thấy có chút ấn tượng rồi. Hình như tôi đã từng gặp anh ở thư viện Thanh Long. Đúng vậy, ta thường đến thư viện Thanh Long để mượn sách. Không ngờ Tuyệt Đỉnh học đệ vẫn còn nhớ đến ta. Triệu Thanh Phong khiêm tốn, là người ham học. Tuy rằng thiên phú không quá xuất chúng, nhưng trong mắt của các vị đạo sư học viện Thanh Long, Triệu Thanh Phong là một học sinh cần cù, chịu khó, rất đáng để bồi dưỡng. Nỗ lực có thể không bù đắp được thiên phú, nhưng lại có thể đuổi theo thiên phú. Đây là lời hiệu huấn của học viện Thanh Long do Tô Như Yến lập ra. Tuyệt Đỉnh học đệ, thật không ngờ cậu lại dám thi vượt cấp như vậy. Với sự can đảm và khí phách này, Triệu mỗ xin bái phục. Triệu học trưởng quá khen rồi, thật ra đây là lúc tôi yếu nhất. Tuyệt Đỉnh học đệ thật là hài hước. Ha ha ha, ta phải rồi. Những người khác đều đang tụ tập lại với nhau, sao cậu lại đi một mình? Với lại con đường mà cậu đang đi là đường dẫn đến khu vực thác cát vàng đấy. Triệu học trưởng cũng biết đấy,
Người mạnh mẽ thì thường cô độc. Nhưng mà, khu vực Thác Cát Vàng là nơi cư ngụ của Độc Ỷ Lưu Hoàng Mãng. Độc Ỷ Lưu Hoàng Mãng có đẳng cấp lên đến thể siêu phàm, cũng là ma thủ khó đối phó nhất trong kỳ khảo hạch này. Dù cho cậu có mạnh như Hắc Bào Nhân đi chăng nữa, cũng không cần phải chọn ngay bài khó nhất mà làm đầu tiên chứ.